diễn trải nghiệm sang các thế giới bản sao của 99 đêm trong rừng. Và ở thế giới này là thế giới 50 ngày sinh tồn trên chiếc bè. Câu chuyện bắt đầu từ một ngày nọ tôi đang ở trên một chuyến bay. Đột nhiên máy bay đã gặp phải sự cố và khiến tôi và tất cả hành khách đều bị rơi xuống ở giữa đại dương. Toàn bộ hành khách đều tử nạn, chỉ còn duy nhất tôi sống sót. May thay có một chiếc bè đang lênh đênh trên biển. Tôi sẽ ở trên bè và cố gắng sinh tồn đến ngày thứ 50 để được cứu hộ đến giải cứu. Để giúp cho cứu hộ nhận thấy được tôi phải khám phá những địa điểm bí ẩn nằm tại vùng biển để tìm ra được cây súng pháo sáng. Trong lúc tôi khám phá vùng biển này, tôi đã đối mặt với hàng tá nguy hiểm vượt quá sự tưởng tượng của tôi: hải tặc, cá nhồng, cá mập, gấu tuyết, người tuyết, robot hủy diệt và thứ đáng sợ nhất, thủy quái khổng lồ. Liệu rằng tôi có thể sinh tồn và cầm cự cho đến khi cứu hộ đến hay không? Hay là tôi sẽ bị thủy quái biển nuốt chửng? Hãy xem đến cuối video để biết thêm chi tiết. Được rồi, tôi đang đứng ngay trên chiếc bè giữa biển. Đây cũng có thể gọi là căn nhà tạm thời của tôi sau khi cứu hộ đến. Trên bè sẽ có một bàn chế tạo để tôi chế tác được những công cụ cho việc sinh tồn nơi đây. Và tôi sẽ có một chiếc túi với 5 sức chứa đồ, một cây dao găm để tự vệ hoặc đánh bắt cá. Tôi đã nói sơ qua về những gì tôi có. Giờ thì tôi phải bắt đầu vào việc vớt các mảnh vỡ từ máy bay để biến nó thành nguyên liệu chế tạo công cụ. Có gỗ và có phế liệu. Chỉ cần hai thứ này thì đã đủ cho những gì tôi cần chế tạo. Khi đã đủ nguyên liệu nâng cấp được bàn chế tạo, đồng thời chiếc bè cũng được mở rộng thêm. Rất nhanh tôi đã làm ra được một thứ, đó là bản đồ. Có bản đồ thì tôi sẽ quan sát được những nơi tôi chưa đến và những nơi tôi đã đến. Các loài cá ở vùng biển này rất màu mỡ, chẳng hạn như con cá thu tôi vừa bắt được, kích thước nó to hơn gấp 3 lần con cá bình thường. Điều này có nghĩa thịt nó mang lại sẽ đủ khiến bụng tôi căng tròn. Gần chiếc bè tôi có vài cái xác thuyền như thế này, có vẻ như chủ chiếc thuyền đã thành một bộ xương khô khi đã ở đây, và có một cái vali trên thuyền. Vừa dứt câu thì trời đã tối. Tôi hy vọng vài ngày đầu khi ở vùng biển này không có thứ gì nguy hiểm xuất hiện. Trong chiếc vali này chứa một cái đèn đội đầu, thật tốt. Với chiếc đèn này sẽ rất tiện khi soi màn đêm và không cần phải cầm đèn bằng tay. Có thể thấy có khá nhiều bè và xác thuyền nằm rải rác xung quanh vùng biển này, và mỗi chỗ đều có một bộ xương khô. Trông như lúc trước có rất nhiều người đã lặn lội đến đây và tất cả bọn họ đều mất mạng. Chào buổi sáng ngày thứ hai, hôm nay tôi sẽ chế tạo một cái bếp lửa. Tất nhiên muốn ăn được cá thì phải nấu chín cá. Một con cá sẽ bổ sung cho tôi một ít dinh dưỡng cho ngày làm việc dài. Sau khi đã ăn xong món cá nướng cho buổi sáng, tôi sẽ chế tạo một chiếc đồng hồ mặt trời. Nó sẽ hiển thị thời gian để tôi biết chính xác mốc thời gian ban ngày và ban đêm. Việc chế tạo vài thứ cần thiết vẫn còn rất nhiều. Tôi sẽ tiếp tục bơi ra xa để vớt phế liệu và gỗ. Trong khi tôi đang bơi, tôi gặp một chiếc bè đang lênh đênh trên biển giống như tôi. Và thậm chí có người đang sinh sống. Nhưng có vẻ người này không được thân thiện. Dựa theo lá cờ khẩu hiệu trên bè, chắc hẳn đây là bọn cướp biển. Bảo sao luôn muốn tấn công tôi. Vì sự bảo toàn tính mạng, bắt buộc tôi phải hạ tên này. Và chiếc bè của tên này cũng có chiếc vali. Bên trong có một hộp thuốc sức khỏe và một trái táo. Tôi tự hỏi tên cướp biển này làm sao hắn có thể sống ở đây chỉ dựa vào một trái táo và một hộp thuốc nhỉ? Quay trở lại với việc chế tạo, tôi sẽ làm một mảnh đất nhỏ để cho nó tự trồng khoai tây vào mỗi buổi sáng. Nếu không có thịt thì tôi sẽ ăn tạm khoai tây cầm cự. Hiện giờ đang là ban đêm ngày thứ hai, tôi vẫn miệt mài thu nhặt tài nguyên càng nhiều càng tốt và vẫn gặp được vài chiếc bè cướp biển gần bè của tôi. Lần này tôi có được một cây giáo trên bè của chúng. Cây giáo tôi sẽ làm vũ khí, còn cây dao tôi sẽ đánh bắt cá. Ngày thứ ba, hôm nay tôi lại may mắn. Tôi nhận được một chiếc túi mới với nhiều sức chứa hơn so với chị 5 sức chứa. Đồng thời tôi đã gặp thêm một mối nguy hiểm mới, đó là cá nhồng. Loài cá này có bộ hàm răng vô cùng sắc bén và cũng rất hung hăng nếu bị đe dọa. Nhưng dù sao cá nhồng vẫn là thức ăn, nó cũng vào bụng tôi hết thôi. Nếu con cá nhồng không đủ tôi lo ngại, thì lập tức đêm của ngày thứ ba đã khiến tôi bắt đầu cẩn thận với vùng biển này. Một con thủy quái khổng lồ đang bơi lượn quanh bè của tôi. Đối với kích thước của nó có lẽ dư sức để nuốt chửng một con tàu chở hàng, nhưng vì lý do gì đó mà nó không quan tâm đến chiếc bè mỏng manh của tôi. Nhưng dù vậy tôi cũng không nên liều mạng bơi ra xa bè khi con thủy quái này xuất hiện vào ban đêm. Vậy là khi đêm xuống con thủy quái đó nó sẽ ngoi lên mặt nước để kiếm ăn, ban ngày nó sẽ ngủ ở dưới đáy biển. Thế thì tôi đã có một thử thách ước lượng thời gian khi nào hết ngày để tránh gặp phải nó rồi đấy. Hôm nay tôi quyết định bơi ra xa hơn. Tôi gặp một xác tàu đang nổi. Tôi có được một áo giáp da với một cặp chân vịt cho thợ lặn. Quá tốt, cặp chân vịt này nó sẽ giúp tôi bơi nhanh hơn dưới nước và tiết kiệm sức lực. Ngày thứ bảy, phạm vi chiếc bè của tôi đã được mở rộng hơn. Kèm theo tôi đã xây thêm vài thứ phòng thủ để chuẩn bị cho cuộc tấn công của bọn hải tặc vào ban đêm. Có lẽ vài ngày đầu chỉ có 1 đến 2 tên. Rất nhanh tôi đã xử lý xong chúng. Vùng biển càng rộng hơn thì càng có nhiều loài cá nguy hiểm xuất hiện. Tôi đang bị tấn công bởi một con cá mập chưa trưởng thành. Dù vậy cũng không thể xem thường vết cắn của nó đã khiến tôi mất hơn một nửa thanh sức khỏe. Tôi cứ nghĩ nơi này chỉ là một vùng biển bao la, nhưng không phải. Trong khi bơi tôi phát hiện một vùng đất tuyết thật sự kỳ lạ. Nơi này cũng có dấu hiệu con người sinh sống như trên biển. Và tôi thấy một căn cứ của những người nào đó, và họ cũng như bọn hải tặc, vô cùng thù địch với người ngoài. Họ thậm chí có cả súng. Dù tôi biết tôi không muốn trở thành một tấm bia đạn, nhưng tôi đã hạ được họ và tìm được một cây súng bắn tên.
Ở gần vùng đất tuyết tôi nhận thấy có một giàn khoan. Tôi rất muốn đi lên nhưng tôi lo ngại sẽ có bọn cướp biển trên đó. Giờ tôi chưa có vũ trang mạnh nên tôi sẽ cân nhắc khi lên giàn khoan. Chưa dừng lại, nằm gần giàn khoan là một xác tàu chở hàng. Trên con tàu tôi nhận được một áo giáp chống đạn, thật sự tuyệt vời, và rất nhiều tài nguyên ở đây, dù sao cũng là con tàu chở hàng mà. Trong lúc bơi về chiếc bè, xui thay tôi quên mất đêm sắp đến, và con thủy quái nó đã nhận ra tôi. Đúng thật là chiếc miệng của nó có thể nuốt trọn một con tàu. Có lẽ chậm thêm vài giây thì tôi đã trở thành món khai vị của nó rồi. Tại vùng đất tuyết, khi lang thang trên vùng đất này tôi phát hiện ra một hang động có rất nhiều tinh thể đang phát sáng bên trong. Tôi không đề phòng thứ gì và thản nhiên đi vào, nhưng tôi đã sai. Một con người tuyết khổng lồ từ bên trong chạy nhanh về phía tôi. Tôi không còn cách nào khác ngoài việc chạy và chạy. May thay có lẽ nó không biết bơi nên tôi đã thoát chết trong gang tấc. Nó cũng cực kỳ khỏe, tôi đã cố gây sát thương hết mức cho nó nhưng không hề hấn gì. Về sau khi có vũ khí mạnh thì tôi sẽ tìm nó sau vậy. Tôi đã mất rất nhiều thời gian để tiêu diệt hết bọn hải tặc trên giàn khoan, và phần thưởng tôi nhận lại là một căn phòng chứa đầy thực phẩm và nguyên liệu. Tôi cũng đã có một vài khẩu súng trong lúc chiến đấu ở đây. Với khẩu súng trường tôi có được trên giàn khoan, chỉ mất vài phút tôi đã khiến cho con quái vật người tuyết đo ván. Khi nó chết, nó rơi ra rất nhiều thịt, và đầu của nó, dường như đầu của nó không giúp được gì ngoài việc chỉ để trang trí. Thành thật mà nói, vùng đất tuyết này rất nhiều địa điểm bí ẩn cần được khám phá. Trước mặt tôi là một cánh cửa dẫn sang một đường hầm kỳ lạ, trong hầm lại là một cánh cửa khác. Phía trước cửa có 3 bảng điều khiển riêng biệt từng màu, và tôi tìm được 2 tấm thẻ để mở được cánh cửa. Bên kia cánh cửa vẫn lại là rất nhiều cánh cửa khác. Có vài tên robot hủy diệt ở đây tấn công tôi, nhưng nó cũng không phải là đối thủ với tôi. Sau khi đã vượt qua hàng tá con robot tấn công, cuối cùng tôi đã đến được cánh cửa cuối cùng, và tôi chỉ nhận lại được một thứ siêu nhiên gì đó có thể cường hóa được chiếc đèn pin đỡ đầu của tôi. Nó chỉ giúp đèn pin của tôi được sáng hơn, không có gì đặc biệt ở đây. Phải nói là tôi đã phí nhiều thì giờ và đạn dược khi đi vào đường hầm này rồi đấy. Giờ thì tôi phải quay lại nhiệm vụ chính là tìm được cây súng pháo sáng thôi. Dù sao cũng là ngày 99 tôi mắc kẹt ở vùng biển này rồi. Vị trí nơi cất giữ súng pháo sáng đang được cất giữ bởi hang ổ của bọn hải tặc. Bên trong gồm những tên hải tặc nguy hiểm nhất ở vùng biển này. Nhưng chúng không là gì với tôi đã đầy đủ súng ống và trang bị không thiếu món nào. Chỉ trong thoáng chốc tôi đã lấy được món đồ sẽ giúp tôi gọi được cứu hộ. Được rồi, tôi cần phải quay về bè để bắt đầu sử dụng súng pháo sáng.